10 chữ đừng cả đời phải nhớ. Đừng cãi lý với thằng say và đừng ra tay với thằng liều. Đừng nói nhiều với thằng ngu và đừng giao du với thằng nghiện. Đừng lương thiện với thằng lừa và đừng vào hùa với thằng ác. Đừng hợp tác với thằng gian và đừng thiên gan với thằng lì. Đừng so bì với thằng xấu và đừng chiến đấu với thằng cùn. Anh chị em nhớ nhé.